FPT Japan thì OKR của chúng tôi là vào top 10 công ty IT của Nhật Bản. Đấy là dài hạn, còn ngắn hạn thì thực ra là rất là challenging. Tại vì nói những cái gì đấy mà nó xa, người ta có thể nói bala bala. Nhưng mà nói cái gì đấy nó diễn ra ngày mai ấy, tháng sau ấy, nó rất là khó. FPT ở toàn cầu thì thành công đầu tiên ở Nhật. Trong thời gian làm việc của tôi tin là Nhật vẫn thành công và đứng đầu. Người Nhật rất khó tính. Một khi mà FPT đã chứng minh làm cái hàng Nhật được thì khách hàng ở châu Âu, ở Mỹ, ở Hàn rất tin tưởng. Là cái điểm rất quan trọng. Phải nói rằng là tuổi trung bình của FPT Japan rất giống tuổi trung bình của Việt Nam. Bạn biết bao tuổi không? 30 ạ? 33 tuổi. 2,9. Riêng sự kiện của người Nhật, khách hàng và nhân viên đấy, là tôi thường xuyên triệu tập người này nhà hàng phở đến và tôi cùng các lãnh đạo múc phở cho người Nhật ăn. Phê lắm. Xin chào tất cả các bạn, quay trở lại với Việt Nam Innovators Podcast. Mình tên là Hương và ngày hôm nay á, mình cũng như là team có một cơ hội rất là đặc biệt đến thăm đất nước Nhật Bản, xứ hoa anh đào. Tụi mình đang ở thành phố Tokyo và ở đây ngay tại văn phòng của FPT Japan có cái view tỷ đô, tức là cái Tokyo Tower ở ngay phía sau mà các bạn có thể nhìn thấy. Bọn mình được hân hạnh có một khách mời rất là đặc biệt là anh Đỗ Văn Khắc, là CEO của FPT Japan. Anh Khắc đã có một cái sự nghiệp rất là lâu dài với FPT, gắn bó hơn 20 năm từ lúc anh Khắc mới ra trường tốt nghiệp Đại học Bách khoa Hà Nội. Và anh cũng có thêm một cái bằng thứ hai nữa là Đại học Ngoại ngữ. Anh Khắc trong 20 năm vừa qua đã đứng ở đầu tàu nhiều cái vị trí lãnh đạo trong FPT, ví dụ như là Chief Information Officer, Chief Quality Officer. Và đến ngày hôm nay thì anh đảm nhận cái vị trí đầu tàu lãnh đạo FPT Japan. Trong vòng 3 năm vừa qua đã có rất nhiều thành tựu đáng kể. Và một trong những cái số đó mà mình rất là tự hào là một người Việt Nam ở đây thấy được một cái công ty Việt Nam trong cái đội ngũ IT, ngành công nghệ. FPT Japan là đứng top 20 về doanh thu ở trong ngành. Thì những câu chuyện về lãnh đạo ngày hôm nay tụi mình sẽ được có cơ hội để lắng nghe, học hỏi từ anh Khắc. Các bạn cùng tham gia với mình nha. Rất là vui ngày hôm nay được đến tham quan văn phòng của FPT ở Nhật. Và thực sự mà nói là em rất là tự hào ở Tokyo và được đến thăm một cái công ty Việt Nam dẫn đầu trong ngành công nghệ mà ở Nhật Bản. Thì anh Khắc ơi, ngày hôm nay em rất là vui được gặp anh, rất là muốn được lắng nghe và học hỏi thêm những cái bài học lãnh đạo mà hơn 20 năm nay anh đã đi theo FPT. Thì anh có thể chia sẻ thêm một chút xíu về cái hành trình cá nhân của anh từ lúc mà anh theo học Đại học Bách khoa Hà Nội và sau đó là anh đã tham gia FPT như thế nào? Trước tiên xin chào Hương và chào toàn thể các bạn khán thính giả. Thì tôi là Đỗ Văn Khắc. Trước khi gia nhập FPT ấy, thì tôi học Đại học Bách khoa Hà Nội và tốt nghiệp với kỹ sư về khoa học máy tính. Ra trường một cái tôi vào Hồ Chí Minh, hồi đấy tôi làm giám đốc chi nhánh Hồ Chí Minh của một công ty Hoàng Quốc. Và sau đó thì tôi vào FPT tháng 12 năm 2022 và ở FPT Software suốt từ thời đến giờ đã gần 22 năm. Thế thì trong 22 năm đấy là anh đã trải qua những cái vị trí khác nhau như thế nào? Tại vì thời gian nó rất là dài và ngày hôm nay thì anh ngồi ở Nhật Bản, nhưng mà em biết là các bạn khán thính giả cũng rất là muốn hiểu thêm là cái hành trình 20 năm nó thay đổi như thế nào. Thực ra nhớ 22 năm nhưng mà rất là nhanh. Tôi thoáng một cái là thấy 22 năm rồi. Tôi vào FPT Software tức là sau khi đã tốt nghiệp khoảng gần 3 năm. Khi đấy là tôi làm một vị trí mà tôi nói vui các bạn là gọi là phó developer, giống như phó từng dân ấy. Và tôi trải qua khoảng hơn 20 vị trí tại FPT Software. Rất nhiều thời điểm tôi làm 2 đến 3 job. Các lĩnh vực từ khối mà back office đến sản xuất, đến tham gia vào hoạt động kinh doanh. Như Hương đã giới thiệu với toàn thể các bạn, tôi đã trải qua những cái từ người lập trình viên đến kiểm tra chất lượng, đảm bảo chất lượng, quản trị dự án, rồi đến vai manager, rồi manager, và đến ngày hôm nay là tôi đang phụ trách FPT Japan với tư cách là giám đốc của FPT Japan. Anh cho em hỏi là cái lúc mà anh tham gia FPT năm 2002 á, anh có nghĩ là ngày hôm nay anh sẽ ngồi đây để mà lãnh đạo công ty FPT Japan như thế này hay không ạ? Thực ra là tôi thì luôn luôn nghĩ rằng mình phải tiến lên, ngày mai nó phải hơn ngày hôm nay. Thì hồi mới vào thì tôi rất ngưỡng mộ các anh chị
mình là một cái người lập trình viên, mình làm một công đoạn phần mềm nó khá là khó khăn rồi. Thế tại sao có một anh chị khác mà lại không có nhiều tuổi hơn mình, mà nhiều em nó ít tuổi hơn mình, mà lại có thể đem lại cho công ty bán hàng được cái dự án rất là to từ các thị trường Nhật Bản rồi Mỹ. Và đấy một điều tôi rất là ngưỡng mộ, và cũng lúc đấy tôi cũng hy vọng là có một ngày mình có phần vào cái việc đấy, tức là công đoạn đầu tiên và đem lại nhiều công ăn việc làm cho các thế hệ lập trình viên và thế hệ những người gia nhập cái gọi là ngành công nghệ thông tin ở Việt Nam. Đấy có ước mơ. Ước mơ đó ngày hôm nay đã thành hiện thực. Em xin chúc mừng anh, và cũng chúc mừng ngành công nghệ thông tin của Việt Nam có được những cái nhân sự rất là ưu tú, bởi vì đây là tạo ra những cái niềm cảm hứng cho các bạn trẻ. Tôi chỉ là một phần nhỏ. Nhưng mà nó cũng là một cái ví dụ của cái điểm sáng của ngành. Trong 20 năm thì tạo ra được những cái nhân tài để mà các bạn trẻ có thể bắt đầu khi bước vào chập chững như hôm nay nhìn thấy những tấm gương này để có thể tiến lên. Thì cho em hỏi một tí là em có một cái sự tò mò như thế này, tại vì đa phần cái ngành công nghệ thông tin như những cái gương mặt nổi trội, ví dụ như anh đi, đến từ công việc đầu tiên là lập trình viên và chuyển đổi sang những cái công việc như anh mô tả là càng ngày nó càng khác đi, từ lập trình viên xong rồi sau đó đến có thể là QA QC gì đấy, và đến quản lý sản xuất dự án, rồi đến giai đoạn mà đứng ra trước khách hàng và mang doanh số về cho công ty. Thì khi mà đi qua chặng đường dài như vậy, bây giờ nhìn lại anh thấy mỗi giai đoạn này nó khó khăn như thế nào, những cái thách thức của nó, và bây giờ ở cái giai đoạn của anh á, khi đi qua rồi thì anh chuyển đổi từ giai đoạn mà làm sản xuất sang giai đoạn mà kinh doanh, thì cái sự khó khăn giữa hai giai đoạn này nó khác nhau như thế nào ạ? Câu hỏi rất hay. Thì tôi có thể theo cái ví von này, tức là các thế hệ lãnh đạo của tôi ấy và anh em thường ví công ty FPT Software như một đoàn tàu. Thì đơn vị gọi là Head Office, HO ấy, thì coi như là cái đầu đẩy. Đơn vị mà ở bên front-end với khách hàng ấy, đơn vị kinh doanh rồi sản xuất tại bên nước ngoài, bọn tôi coi đầu kéo. Và tất cả các đơn vị sản xuất ở giữa là các toa tàu. Tất nhiên toa tàu nó cũng có cái tính tự hành nhất định. Thì trong một công ty, đặc biệt là FPT Software ấy, thì có xây dựng một môi trường rất hay, mọi người tự do được phát triển, gọi là trải nghiệm cái mong muốn của mình qua các vị trí. Như tôi nói là bạn có thể ở bên động cơ đẩy, bạn có thể ở toa tàu, bạn có thể ở động cơ kéo. Thì rất may mắn trong cái thời gian hơn 20 năm tôi làm tại FPT Software thì tôi đã ở hầu hết các toa tàu, ngồi ở đầu đẩy cũng rất nhiều, ngồi ở động cơ kéo cũng thời điểm hiện tại. Thì nhưng mà đúng là vui nhất ấy là quần chúng. Tôi ngồi ở cái toa tàu và mình lớn lên dần trong toa tàu đấy. Tôi nhớ cái dự án tôi làm với khách hàng IBM Nhật thì làm khoảng 6 năm. Tôi vẫn là vai trò developer, nhưng mà hầu hết các anh chị làm cùng thì họ không nói tiếng Anh được, không báo cáo được. Thế vừa chung tôi thành người tổng hợp tiến độ chất lượng, báo cáo với khách, rồi nhận yêu cầu của khách. Thế là tướng nào đấy mình không được bổ nhiệm nhưng mình trở thành project manager lúc nào không hay. Và những cái kiểu như vậy thì mình học được từ khách, học được technical từ các anh chị. Đồng thời từ khách hàng ấy, là rất may mắn là khách hàng đầu tiên của tôi đấy là khách hàng IBM ấy, thì họ rất là open các hệ thống đào tạo, họ rất open các quy trình, quy chuẩn. Và ở đấy mình học được rất nhiều thứ về không chỉ một dự án mà mọi thứ về quản trị công ty lớn như IBM là open hết. Như vậy là từ vị trí sản xuất, nhưng thật ra là anh đã đi theo cái guồng kinh doanh. Mặc dù mình không có phải là xuất thân từ cái môi trường đấy, nhưng mà trong cái công việc dựa trên những cái nhu cầu của công việc cũng như là cái sự hỗ trợ của đầu đẩy và toa tàu thì anh bây giờ đã thành đầu kéo rồi ạ. Đấy là dòng đời đưa đẩy. Nhưng mà tôi nghĩ bản chất không thể tách rời được. Có thể mình nói rằng bán hàng, khối đảm bảo nguồn lực, gọi là business assurance hoặc là sản xuất. Tuy nhiên tất cả cái đấy mà suy cho cùng nó đều là làm và ăn. Thì thực ra cái tiếng Anh là business ấy. Thực ra là mình không hẳn là mọi người không hẳn tách rời ra bán hàng là cứ phải bán hàng. Và thực tế rất nhiều công ty lớn trên thế giới như là Infosys, người ta đưa những người mà sản xuất tốt nhất đi ra nói chuyện với khách. Vì sao? Tại vì khi đấy là những người sản xuất, người ta sẽ hiểu được khách hàng muốn gì và nói theo ngôn ngữ là tôi làm được gì, thay vì nói theo ngôn ngữ là tôi cần của bạn bao nhiêu tiền. Khách hàng không muốn vậy. Hay quá. Một trong những cái điểm mà em sẽ nhớ từ cái câu chuyện này là cái chuyện cái phiên dịch của anh Khắc
trong cái chữ business của tiếng Anh dịch ra tiếng Việt là làm và ăn, có nghĩa là có làm thì mới có ăn, và cái đầu kéo và cái đầu đẩy tức là làm, còn đầu kéo là ăn. Cái này là em học tiếng từ trước giờ, nhưng lần đầu tiên mới được biết cái chữ này. Thực ra là cũng xin đính chính một chút là cái đầu đẩy á, tức là headquarter, luôn tạo ra sức ép đẩy tất cả phải đi hết. Vì thế là kế hoạch chiến lược, mục tiêu là phải từ đầu đẩy đi được, và đẩy đi các toa tàu nó ì ấy, thì cái đầu kéo nó làm cho thông. Là đơn vị bên front-end tại Nhật, tại Mỹ, tại Trung Quốc, tại Nhật Bản, vân vân, là các đầu kéo. Thế thì bây giờ anh em mình nói thêm một chút xíu về cái câu chuyện trong 3 năm gần đây sau khi anh Khắc sang Nhật. Thì trước khi sang Nhật thì anh có ấn tượng gì về đất nước này, về cái công ty FPT tại Nhật? Và bây giờ sau 3 năm thì những cái ấn tượng đó bây giờ nó thay đổi như thế nào ạ? Phải nói rằng là FPT Software thành công ở nước ngoài đầu tiên là thành công tại Nhật. Vì thế là suốt hành trình khoảng gần 10 năm đầu ấy, là mọi thành quả của FPT Software đều đến từ Nhật Bản là chính. Vì thế là khi mà tôi là những cái thành viên tham gia ở những công đoạn là phát triển phần mềm rồi kiểm tra chất lượng phần mềm vân vân ấy, tôi rất ngưỡng mộ FPT Japan. Thỉnh thoảng tôi cũng được sang on-site, cũng có những khóa học ngắn hạn học tại Nhật. Thì ấn tượng Nhật rất là đặc biệt là hệ thống giao thông tuyệt vời, đi đâu cũng có thể đi bằng tàu được. Và nếu nói đến Nhật là nói đến hoa anh đào, nói Nhật là nói đến sushi, sashimi, rất là tuyệt vời. Thế xong sau 3 năm ở đây và làm việc, sinh sống ở đây thì những cái ấn tượng về nước Nhật cũng như là văn hóa làm việc cũng như là thành quả công việc của FPT Japan thì nó đã khác nhau như thế nào ạ? Nói thêm một chút là từ Việt Nam mà nhìn ra ấy, thì mình hoàn toàn ngưỡng mộ các bạn Nhật ở một đất nước phát triển, biết nhiều thứ, trình độ công nghệ cao. Việt Nam mình thì cảm giác hơi bị yếu thế, thì mình biết ít về nghiệp vụ công nghệ thì vừa học vừa làm vân vân. Nhưng mà khi sang đến đây ấy, tôi có một cái thay đổi là bản chất là cũng không hẳn như vậy. Việt Nam của mình trẻ, năng động và chúng ta học rất nhanh. Các bạn Nhật thì đúng là các bạn làm rất là lâu, kinh nghiệm rồi trình độ về nghiệp vụ rất là sâu. Tuy nhiên bảo các bạn đổi mới ấy, bảo các bạn thay đổi cái gì đấy mà các bạn quen ấy là không được. Vì cái đấy là làm thay đổi quan điểm của tôi là hóa ra người Việt mình có những cái thế mạnh, đặc biệt là cái tinh thần ham học hỏi, độ hungry, và cái nó rất là uyển chuyển trong quá trình mình đón nhận những cái mới. Người Nhật người ta không có đón nhận cái mới nhiều. Hay quá. Kể cả là độ tuổi trẻ hơn anh cũng không thấy cái học hỏi, tò mò, cầu tiến và như anh nói là hungry. Phải nói rằng tổng thể thì mình không biết được hết các nơi ở Nhật, nhưng mà với cái ngành của mình ấy thì mình cảm giác là người Nhật người già nhiều hơn. Và các người trẻ người ta đang ở ngành khác hay sao ấy. Thành ra là mình từ đấy mình cảm giác là rõ ràng cái mức độ hungry, cái passionate của FPT, của những người Việt tại Nhật cao hơn hẳn. Một công ty Nhật thì khi họ xác định một cái yêu cầu ấy, không đúng luôn đâu. Trong quá trình làm dự án ấy, họ thay đổi rất nhiều. Tuy nhiên là FPT là người đón nhận thay đổi đấy, chấp nhận thay đổi và liên tục có thể đưa cho họ được những cái output, là những cái sản phẩm mà đáp ứng cái thay đổi của họ. Nhưng ngược lại ấy, người Nhật là thay đổi rất chậm. Mình muốn họ thay đổi một cái gì đấy là không. Cái này đã ở trong plan rồi, cái này define rồi. Thì vô hình chung tôi nghĩ đấy là một cái lợi thế mà tất cả các người Việt Nam chúng ta có thể phát huy, có thể làm cơ hội thành công tại Nhật Bản sau này. Cái này rất là hay anh ạ. Tại vì ngày xưa thời em còn đi học đại học thì em cũng có học ít tiếng Nhật, cho nên cũng rất là ngưỡng mộ văn hóa Nhật nhìn từ bên ngoài nhìn vào. Và một trong những cái mà em nhớ có học là cái tinh thần Kaizen và cái phương pháp Kaizen của người Nhật. Thì cái đó thì thật sự là cả hồi ở Việt Nam cũng có học, rồi sang Mỹ đi học thạc sĩ thì cũng có học, nghiên cứu. Cho nên khi mà nghe qua thì cứ ngỡ là cái Kaizen nó nằm ở trong gốc rễ của cái văn hóa làm việc của người Nhật. Nhưng mà nghe anh nói, em thì chưa có kinh nghiệm sinh sống làm việc ở Nhật lâu, cho nên là nghe anh kể qua những cái đó thì em thấy nó có những cái điểm mới mà em chưa được biết. Thì cái này là một cái điều mà rất là lợi thế cho người Việt nếu như mà mình biết khai thác và khai thác đúng. Như vậy thì quay lại câu chuyện của FPT Japan ngày hôm nay ở Nhật. Em tò mò không biết là sau 3 năm anh ở đây thì các cái khó khăn, thách thức, đương nhiên là ở một cái vị trí CEO khi mà đảm nhận một cái đầu tàu
kéo lớn như thế, có một cái vai trò lớn trong cả FPT, thì anh khi đảm nhận cái công việc này anh đã có những cái khó khăn thách thức như thế nào, và sau 3 năm thì những cái khó khăn thách thức này anh đã giải quyết bài toán như thế nào ạ? Cái thời điểm mà tôi sang đây ấy, là lúc đấy là ở Việt Nam thì chuẩn bị xong Covid, chuẩn bị kết thúc, và Nhật Bản thì người ta vẫn tiếp tục cái phong tỏa Covid phải đến khoảng 8 tháng nữa. Thì đấy là một cái điểm khó khăn về đi lại, khó khăn về đưa người, và khó khăn về mời khách hàng sang Việt Nam. Một điểm nữa là lúc đấy thì cũng có nhiều cái có thể do lịch sử thì FPT Japan lúc đấy là tăng trưởng rất thấp, khoảng 3%, và thực tế lợi nhuận là còn bị giảm 5% so với năm 2020, thì đến một cái rất khó khăn. Và khi đến nơi thì tôi thấy là để phát triển được mình thiếu đủ thứ. Đối với cái công việc như FPT Software ấy, bắt buộc muốn phát triển tiếp thì có người, có dự án phải làm được. Và ba thứ đấy lúc đấy chúng tôi đều thiếu. Khi thiếu mà họp người cùng ở với Nhật anh em, hay là thiếu người ở Việt Nam ạ? Thiếu người ở Nhật. Tại vì tất cả các công đoạn, các cái việc dự án mà FPT Software nhận làm ấy thì đều có một cái tỷ lệ nhất định làm tại Nhật. Thường chúng tôi nghĩ khoảng 20% công việc sẽ được thực hiện tại Nhật, và còn 80% thực hiện tại Việt Nam. Và thời điểm hiện tại ấy, thì nó còn tỷ lệ tại Nhật lên cao hơn. Khi mình nhận cái dự án nó gọi là full life cycle, tức là toàn trình end to end, thì mình từ cái khâu mà tư vấn đến khâu mà define ra các cái yêu cầu requirement, đến lúc mà thiết kế rồi phát triển rồi kiểm tra rồi đưa khách hàng nghiệm thu, vận hành, thì suốt câu đấy khi mình càng mở rộng ra hai phía thì cái nhu cầu nhân lực tại Nhật càng cao. Và tôi nghĩ sau này có thể 30%, 40% cái lượng việc nó phải thực hiện tại Nhật. Thế thì là như anh nói, quay lại là bài toán lúc mà anh đảm nhận nhiệm vụ này, anh thấy thiếu nhất là thiếu con người, rồi thiếu dự án, và thiếu khả năng mình có thể làm được. Rồi đây là những cái cốt lõi của một cái business ạ. Đúng, chính xác. Tức là lúc em muốn mình đói mình lại thiếu cả gạo, cả lửa, cả đồ ăn. Đúng, chính xác. Thế thì bây giờ từ cái câu chuyện 3 năm trước như thế, rồi lại còn phong tỏa sau dịch, những cái khó khăn rất là đầy dẫy đấy, thì bây giờ đến 3 năm sau, tình hình của mình ngày hôm nay đã là top 20 về doanh thu trong ngành công nghệ tại Nhật, thì anh có thể chia sẻ thêm cho các bạn để tìm cảm hứng trong cái hành trình anh giải quyết những cái bài toán kinh doanh khó khăn này như thế nào? Tôi nghĩ cái số 1 là đấy là cái sự nỗ lực đoàn kết của toàn thể các cái anh chị em FPT Japan, và đặc biệt là các anh chị lãnh đạo FPT cũng rất là thường xuyên sang Nhật hỗ trợ chúng tôi bán hàng. Tôi nghĩ thiếu 3 thứ thì mình phải bắt đầu một thứ thôi. Thì tôi phân công nhau ra, chúng tôi mỗi người làm một phần. Ví dụ tôi quyết định là cứ tuyển người trước, thì đấy cũng có thuận lợi. Tại Nhật thì lúc đấy cái lượng việc nó không phải tăng cao, vì thế cái việc tuyển người nó khả thi. Thì tôi có gom tất cả các anh chị em người Việt Nam đang có công việc tại Nhật nhưng mà nó cũng không có thuận lợi lắm, và tôi tuyển thêm được cả các bạn người Nhật làm những công ty mà người ta quen với cái môi trường quốc tế, ví dụ như từ IBM, Accenture, tức là tôi có thể tuyển được. Tức là mình cứ phải nắm được khâu của mình, tuyển người, chấp nhận đặt cược cho tương lai là việc sẽ lên. Điểm số 2 là đúng theo chiến lược của anh Bình với FPT thôi. Chúng tôi dùng các cái gọi là nhân lực cấp cao, chính là anh Bình, chính là lãnh đạo sang bán hàng. Chúng tôi dựa vào các cái gọi là dịp mà lãnh đạo Việt Nam sang. Ví dụ Thủ tướng sang, chúng tôi tổ chức ngày ăn sáng Thủ tướng, FPT đứng ra mời tất cả doanh nghiệp đến. Bộ trưởng sang chúng tôi cũng phải mời đi gặp khách hàng và mời đến FPT. Cái đấy rất hay. FPT và anh Bình quan niệm là đầu tiên ấy, là muốn bán được dịch vụ của FPT Software, chúng ta phải bán được cái hình ảnh Việt Nam. Tức khách hàng phải tin Việt Nam, tin người Việt Nam. Tiếp theo chúng tôi bán cái vị thế của FPT. Vị thế tại Việt Nam tốt, toàn cầu tốt. Và cuối cùng mới bán cái dịch vụ của mình tại Nhật. Thì người tôi đã chuẩn bị dựa vào cái gọi là các đại bác mà tôi gọi là xe tăng đại bác ấy, để bán hàng cấp cao, Silver Sale, chính là anh Bình và các lãnh đạo. Thì việc nó đến và chúng tôi giải quyết việc. Nó giống như một cái engine, máy nó nổ rồi ấy. Thì tùy theo cái điều chỉnh tăng ga, gia giảm của mình, thêm xăng, đi đường nào thì khi đấy máy nó chạy thôi. Và cũng rất may mắn là đã gặp thời nữa thì công ty tăng trưởng. Năm ngoái chúng tôi tăng
hơn 50%. Em có thấy được cái thông tin đó là công ty mình đã tăng trưởng về doanh thu hơn 50% từ năm ngoái đến năm nay, trong một cái bối cảnh mà toàn cầu đang đi vào những cái khó khăn và nó có ảnh hưởng đến các ngành ở trong nền kinh tế. Thì cái chia sẻ của anh rất là hay. Em cũng đặt câu hỏi tiếp là với những cái thành tựu nhất định mà mình đạt được trong 3 năm vừa qua, thì bây giờ từ đây mà mình nhìn xa hơn một tí xíu, em nghĩ là chắc là mọi người cũng đã có những cái dự định và có những cái mục tiêu để mà nhắm đến. Tại vì bây giờ như anh nói, mình đã là top 20 ở trong ngành công nghệ thông tin IT của Nhật, và mình lại là công ty Việt Nam duy nhất mà được nằm ở trong cái bảng vàng như thế này. Thì em nghĩ mọi người chắc sẽ có nhiều cái mục tiêu hoài bão để mà đạt được tiếp theo mà. Cảm ơn Hương, câu hỏi rất là sâu. Chúng tôi có gọi là quản trị theo cái phương thức là OKR, tức là Objective Key Design. Chúng tôi define cho một cái mục tiêu rất là xa. Và tiếp theo là các mục tiêu nhỏ. Thì chúng tôi luôn luôn đặt mục tiêu mình phải vượt qua những cái kế hoạch thông thường. Ví dụ với Japan thì OKR của chúng tôi là sẽ vào top 10. Vào top 10 công ty IT của Nhật Bản. Thì top 10 là các bạn thấy nó sẽ có tên tuổi như là NEC, NTT Data, Fujitsu, Hitachi, IBM vân vân. Nếu mà FPT được vào đấy, tôi nghĩ là big name. Đấy là dài hạn. Còn trung hạn thì chúng tôi đặt mục tiêu là FPT Japan sẽ là thị trường tỷ đô đầu tiên của FPT trên toàn cầu. Vấn đề trung hạn. Còn ngắn hạn thì thực ra là rất là challenging. Tại vì nói những cái gì đấy mà nó xa, người ta có thể nói bala bala. Nhưng mà nói cái gì đấy nó diễn ra ngày mai ấy, tháng sau ấy, nó rất là khó. Thì chúng tôi cũng có một cái OKR năm 2025, tức là sang năm FPT Japan mong muốn đạt được 1.000 ốc cự. Tức là cái ngôn ngữ của Nhật Bản hồi xưa ấy, 1.000 ốc cự nó gần 1 tỷ. Bây giờ yên nó thấp quá. 1.000 ốc cự nó hơi xa. Nhưng mà tôi nghĩ rằng là trước khi đến 1 tỷ đô ấy, chúng tôi chọn mục tiêu 1.000 ốc cự. Nếu mà làm 1.000 ốc cự ấy, thì đâu đó đã vào các công ty đâu đó khoảng số 16, 17. Nếu mà tính trên các công ty IT đã trên thị trường chứng khoán của Tokyo, thị trường Prime Tokyo ấy, thì người ta có chia sẻ hết cái thông tin doanh số người rồi lợi nhuận. Tuy nhiên mình thì FPT thì listing ở Việt Nam. Thế nhưng mà khi so sánh tôi nghĩ rằng nếu mà lên 1.000 ốc cự là một công ty mà người Nhật coi là công ty lớn, thì mục tiêu đầu tiên là ngắn hạn là 1.000 ốc cự đã. Của năm 2025 mà. 1.000 ốc cự nếu mà dịch ra tiền đô thì tầm bao nhiêu? 1.000 ốc cự yên thì tùy theo cái tỷ giá yên, nhưng mà tôi rất hy vọng là nó phải được ít nhất là 650 triệu đến 700 triệu đô. Như vậy nếu mà nói một cách ngôn ngữ đơn giản thông thường thì là mình đang nhu cầu của mình là tăng 2 hoặc tăng 3 năm sau ạ anh? Tức là ví dụ như từ cái mốc mình đang ở đây mình nhảy qua năm sau thì nó sẽ là tăng gấp đôi hay là tại vì anh cái đà của anh đang là 50% một năm. Tôi thì tôi rất thích là cái khẩu hiệu 5% thì thực ra là tất nhiên là vừa cố gắng vừa có cái gì đấy nó may mắn, nhưng mà thực ra bọn tôi ấy, là đặt với nhau một cái mục tiêu ấy, cứ nhìn 3 năm, năm nào tăng trưởng 30%. Như thế tôi nghĩ là công ty tốt. Còn FPT thì cái đặt mục tiêu nó dễ hiểu hơn, tức là cứ 3 năm tăng gấp đôi. Mà 3 năm tăng gấp đôi tức là tính toán học ấy, thì là mỗi năm tăng 26%. Nếu mà một công ty thành viên của FPT ấy, mà tăng được 30-33% một năm ấy, thì nó vượt lên hẳn cái mức kỳ vọng. Thì tôi nghĩ là tốt. Thì tất nhiên là đấy là kế hoạch. Còn OKR thì tôi cứ đặt 40-50 như thường. Thế nếu mà như vậy ấy, nếu mà 42% một năm á, tức là 2 năm gấp đôi, tức là 1.42 nhân 1.42 là nó sẽ bằng 2.009 gì đấy. Nói chuyện với lại kỹ sư có khác. Xấu hổ. Dạ không. Thì như anh nói thì là kỹ sư đi bán hàng nó có khác với lại marketing đi bán hàng ạ. Thì ở đây nhìn cái bài toán mà mình đang muốn giải, em thấy là rất là đương nhiên rất là nhiều hoài bão và nó là một cái bài toán rất là hay. Tại vì nói về công ty Việt Nam mà đi được ra các nước ở trên thế giới thường thì là rất là hiếm ạ. Không có nhiều. Đặc biệt là nếu mà nói về trong ngành công nghệ nữa, là một cái ngành so với những cái ngành khác của Việt Nam mình thì nó cũng còn non trẻ hơn. Thì tạo ra một cái niềm cảm hứng cho không phải chỉ là, em nghĩ không phải chỉ là cho FPT không, nhưng mà là cho cả nền kinh tế của Việt Nam, và đặc biệt là các bạn trẻ ngày hôm nay đang muốn chập chững bước vào con đường công nghệ hoặc là khởi nghiệp. Thì ở đây
ở góc độ của người lãnh đạo, với những cái mục tiêu nó tương đối là cao như thế này, thì anh thấy là so với 3 năm trước, đương nhiên là bây giờ anh có lửa, anh có khói, anh có cơm, các cái loại có gạo để đi thổi cơm vân vân, thì bây giờ ngày hôm nay đi xa hơn nữa, thì anh nghĩ là mình sẽ cần cái gì để có thể đi được cái mục tiêu mà nhân đôi trong khoảng 3 năm như vậy? Trước tiên tôi chia sẻ thêm những cái mà chúng tôi đã làm để nó phát triển được nhanh như vậy. Và sẽ tiếp tục làm nào. Thì từ FPT ấy, từ anh Bình, từ chúng tôi ấy, nhất trí quan điểm là phải đánh chơi với khách hàng lớn. Họ lớn thì họ sẽ có nhu cầu thuê công ty giỏi. Giả sử mình giỏi, mình lớn thì mình sẽ đối tác với khách hàng lớn. Chúng tôi gọi quá trình tìm khách hàng lớn đấy là săn cá voi. Thì hoạt động số 1 là săn cá voi và đã liên tục diễn ra từ trước đến giờ. Sau Covid thì săn cá voi nó lại còn nổi trội, và hầu hết các khách hàng lớn của chúng tôi bây giờ đem lại doanh số 80% khách hàng là trên 1 triệu hết. Đây là quan trọng. Thứ hai là tôi đã trải nghiệm một cái ở FPT là khi làm người Nhật đầu tiên ấy, người ta quen là chia nhỏ công việc thành nhiều công đoạn và người ta giao cho mình những phần nhỏ. Và rất nhiều công ty khác bây giờ làm như thế. Thì FPT thì đã hiểu rất sâu sắc, và FPT mong muốn là để nhận được việc lớn ấy, FPT phải làm toàn trình, tức là end to end. Và để end to end được chúng tôi xây dựng cái lực lượng là phải có người bản xứ, người ta hiểu về nghiệp vụ. Mình có thể hiểu học công nghệ rất nhanh, nhưng mà nghiệp vụ thì rất là khó. Bạn hiểu cái nhất là sâu về logistics ở bên Nhật, sâu về cái hệ thống finance bên Nhật, sâu về automotive, là sâu về ngành y, là phải những người bác sĩ, là phải những người chuyên môn trong ngành đấy. Thì chúng tôi chiêu mộ họ. Và chúng tôi chiêu mộ những người tư vấn. Vì sao? Họ bản chất tư vấn, họ bán hàng rất giỏi. Họ đã bán được chính mình. Và nếu mình thêm cho họ một cái cơ hội dịch vụ FPT, thương hiệu FPT tốt, họ sẽ đi bán hàng rất tốt. Chúng tôi đã thống nhất với nhau và đã tăng cái tỷ lệ người bản xứ, tức người Nhật lên. Tức là lúc tôi sang đây thì khoảng 11% là người Nhật. Thời điểm hiện tại là tăng lên được 33%, và sắp tới mình đưa tiếp lên 45%. Đấy. Anh Khắc ơi, lúc nãy á, em có nghe những cái lời anh chia sẻ về cái kế hoạch mà săn cá voi, và em rất là ấn tượng ở đây. Tại vì những cái chiến lược để mà phát triển toàn trình, từ đó mình tạo ra được câu lạc bộ khách hàng triệu đô. Thì anh có thể nói rõ hơn một chút xíu về những cái sáng kiến, những cái chiến lược để FPT Japan đã tăng trưởng một cách vượt bậc như vậy trong 3 năm vừa qua không ạ? Như bạn biết là săn cá voi là tìm khách hàng lớn, và chúng tôi có nâng cái tỷ trọng người Nhật lên. Tức là tôi mong muốn là công ty mong muốn là đưa cái nhiều người chuyên gia nghiệp vụ. Vì sao? Tại vì khi phát triển cái dịch vụ phần mềm, dịch vụ IT ấy, là mình không thể đi theo diện rộng được, mình đi theo ngành nghề. Tại vì thế công ty cũng rất chú trọng và tập trung phát triển theo ngành công nghiệp. Ví dụ như là các lĩnh vực như là automotive là chúng tôi đẩy rất nhanh, đẩy rất mạnh, và là có hẳn một công ty FPT Automotive under FPT Software. Ngành logistics chúng tôi có một team riêng. Ngành finance, bảo hiểm là có những cái team chuyên ngành. Song song với đó thì các chương trình khác, core khác như là chuyển đổi số, tức là nó đi diện rộng. Chương trình mà gọi là phát triển các hệ thống core cho khách hàng, gọi là hệ thống quản lý ERP, theo SAP, theo Dynamics 365, theo Salesforce. Và cái đấy là những cái core program mà FPT Software đã và đang làm để có cái sự phát triển đến bây giờ và trong tương lai. Thế ngoài ra thì mình kết hợp với lại chính phủ sở tại để mà phát triển bền vững như thế nào hả? Anh có thể nói qua. Để làm ăn tại một địa phương thì đúng là không thể tách rời được sự ủng hộ của cái đất nước đấy, cái địa phương đấy. Thì FPT Software rất may mắn là có quan hệ, bọn tôi gọi là quan hệ 4H, tầng lớp. Anh Bình, chị Hà thì quan hệ một cấp, tôi quan hệ một cấp, các bạn mà bán hàng là một cấp. Đấy, và sau đó phân công những người là chuyên quan hệ với cả mở rộng cái liên kết với nhà nước, chính phủ. Ví dụ như tất cả các chuyến thăm của lãnh đạo Việt Nam là FPT rất mong muốn ủng hộ. Tổ chức các cái gọi là bữa ăn sáng của thủ tướng, câu lạc bộ doanh nghiệp, v.v. Như chị Hà, từ đại diện của FPT Software, hầu hết các tỉnh là chị Hà sẽ gặp thống đốc. Và cái chúng tôi rất muốn tìm ra là tỉnh đấy thì liên kết với tỉnh nào Việt Nam, và mình sẽ cùng hỗ trợ hai bên. Một điểm nữa là cái cộng đồng của cái địa phương đấy. Ví dụ chúng tôi tham gia vào
cộng đồng doanh nghiệp công nghệ thông tin Zsha, cộng đồng các cái doanh nghiệp chuyên về logistics. Chúng tôi cũng sắp tới tham gia vào cộng đồng về healthcare, vân vân. Và tất cả cộng đồng chuyên ngành đấy nó thể hiện mình mong muốn tham gia cùng các doanh nghiệp địa phương họ đang ở đấy, và mình cũng ở đấy, thì sân chơi là bình đẳng. Ngoài ra thì chúng tôi có liên kết với các doanh nghiệp mà làm như mình, các công ty tư vấn boutique, tức là họ rất chuyên sâu về một lĩnh vực, nhưng họ không có nhu cầu scale up, thì mình có thể liên kết với họ để họ có lợi, mình có lợi. Chúng tôi liên kết với các cái doanh nghiệp mà chuyên cung ứng nguồn lực địa phương để tuyển dụng được, thì mình phải FPT Software, FPT Japan này có hơn 100 các cái công ty agent chuyên cung cấp nguồn lực cho FPT Software chúng tôi. Đó là tuyển dụng người sở tại ha. Đúng rồi. Đối với cộng đồng các doanh nghiệp Việt Nam ấy, thì rất may mắn là FPT đã cùng các bạn form lên được một cái hiệp hội chuyển đổi số Việt Nhật. Hiện tại chúng tôi cũng có khoảng 27 công ty đang tham gia vào đấy. Và 27 công ty đấy thì năm nay doanh số khoảng 1.000 ốc cự. Và sang năm chúng tôi đặt mục tiêu là 27 công ty đấy là mang lại cho Việt Nam 1 tỷ đô. Từ riêng Nhật. Anh có thể nói rõ hơn, chúc mừng anh và team FPT Japan đã làm được những cái thành tựu rất là đáng ngưỡng mộ trong vòng chỉ 3 năm thôi vừa rồi. Từ lúc mà hết dịch đến bây giờ. Thì cái hiệp hội chuyển đổi số này như anh nói có đến 27 công ty. Thì đây là những công ty Nhật và Việt, hay là cái tiêu chí nào, và mình có cái mục tiêu gì cho các anh em không ạ? Như anh nói là ngày hôm nay là 1.000 ốc cự và trong tương lai là sẽ nhắm đến tỷ đô ạ. Rồi. Tất cả công ty tham gia đấy thì tôi định nghĩa là công ty phải là đầu tư từ Việt Nam sang Nhật, và phải có cái sử dụng lao động tại Việt Nam, tại Nhật và tại Việt. Đấy, và đương nhiên phần lớn là người Việt, nhưng mà cũng có những cái người Nhật mà người ta kiểu kết hôn với người Việt và thành lập công ty IT, thì chúng tôi, người ta cũng đầu tư tại Việt Nam, có mở rộng cái offshore center, thì chúng tôi cũng cho mời vào đấy. Thì FPT cùng các bạn là chia sẻ các cái chiến lược kinh doanh giống như tôi chia sẻ với bạn này. FPT thì cùng họ thúc đẩy cái việc đào tạo, đặc biệt là đào tạo cái nguồn lực tiếng Nhật. Hiện tại thì ở bên Nhật họ thiếu khoảng, theo cái thông tin chính phủ Nhật, thiếu khoảng 370.000 kỹ sư. Nếu mà FPT cùng các bạn mà đào tạo ra được 10.000, họ dùng hết 10.000. Đào tạo 100.000, họ dùng hết 100.000. Và nếu mà chúng ta không kết hợp lại với nhau ấy, thì cái điểm đến Việt Nam ấy, nó không hấp dẫn với người Nhật nữa. Thì mình phải tạo ra cho họ, công ty Nhật là partner, họ rất nhiều lựa chọn. Hoặc chọn FPT hoặc chọn công ty khác, và họ cảm giác là tự thoải mái, không bị lock vào công ty nào cả. Và tất nhiên là FPT mà cung cấp cho họ một cái dịch vụ tốt thì họ sẽ ưu tiên FPT. Em thấy những cái sáng kiến cũng như chiến lược mà công ty đã đưa ra và đi theo đuổi á, thì nó mang tính chất khá là hệ thống và bền vững. Ở đây giống như anh đang phân tích là nó có công ty thì có công ty quan hệ 4H, em vẫn chưa biết các cái H này là cái gì, tí nữa em nhờ anh phân tích kỹ hơn. Nhưng mà ngoài ra thì không chỉ nghĩ riêng về FPT không, mà các anh các chị cũng như là ban lãnh đạo công ty cũng đang nghĩ thêm về cả cái góc độ là hiệp hội của toàn bộ những công ty có nguồn vốn đầu tư từ và sử dụng lao động từ cả Việt và Nhật, và xem đây là một bài toán của một ngành nghề, của một chiến lược của một quốc gia, chứ không phải chỉ là chiến lược của một công ty. Thì những cái này em nghĩ là cái tầm tư duy và cái mục tiêu của mình rất là xa, thì em rất là ngưỡng mộ. Câu hỏi của em quay lại là 4H là cái gì ạ? 4H thì là H0, H1, H2, H3, H4 hoặc là 5H. Chúng tôi phân tầng. Vì sao? Với các tập đoàn lớn ấy, đặc biệt là Nhật ấy, nó có một cái văn hóa là môn đăng hộ đối. Tức là chủ tịch là gặp chủ tịch, tổng giám đốc gặp tổng giám đốc. Thế người ở Kiêm Bà tức là người làm dự án gặp người làm dự án. Người bán hàng thì gặp những người mà quản trị budget, rồi gặp những người mà lập kế hoạch, vân. Thì như vậy là các cái tầng lớp này ấy, là nên có chơi tốt với nhau. Một điểm nữa là công ty Nhật thì họ cũng thay đổi. Ví dụ như bỗng nhiên ông giám đốc cũng thay đổi việc khác. Nếu mà chỉ chơi hai ông giám đốc với nhau thì mọi thứ biến mất. Khi mà gọi là quan hệ chéo, tầng lớp thì tôi nghĩ rằng hai bên sẽ thấu hiểu nhau, nhanh giải quyết vấn đề nếu mà nó phát sinh, nhanh giải quyết nhu cầu nếu mà nó xuất hiện, vì nó từ nhiều bên đã hiểu nhau rồi.
Thì thế thì bây giờ chắc anh em mình nhìn lại cái bài toán tổng thể về chiến lược, và như anh nói hồi nãy, trước khi anh đi qua Nhật thì anh cũng đã được biết đến FPT Japan, cũng đã được sang làm việc một thời gian, xong rồi đi về, và bây giờ thì anh đã ở đây được 3 năm rồi. Nếu nhìn về bài toán của FPT Japan trong cái tổng thể chiến lược toàn cầu của FPT, thì anh có thể chia sẻ thêm một chút xíu về cái tầm nhìn như thế nào không ạ? Tôi có thể chia sẻ này, tức là FPT ở toàn cầu thì thành công đầu tiên ở Nhật. Và sau này tôi nghĩ về long term, trong thời gian làm việc của tôi tin là Nhật vẫn thành công và đứng đầu. Vì sao? Thì người Nhật rất khó tính. Một khi mà FPT đã chứng minh làm với khách hàng Nhật được, thì khách hàng ở châu Âu, ở Mỹ, ở Hàn rất tin tưởng. Là cái điểm rất quan trọng. Vì thế các cái chương trình mà triển khai được tại Nhật, chúng tôi cũng có tin là triển khai được các nước khác. Thực tế đã có rất nhiều cái case study của FPT thành công như vậy. Anh có thể chia sẻ thêm một cái ví dụ nào? Ví dụ hiện tại đi. Hiện tại là tập đoàn FPT đang thực thi 5 cái hướng chiến lược quan trọng. Chúng tôi gọi là chuyển đổi xanh, chuyển đổi số, ngành automotive, ngành bán dẫn. Thì tất cả cái hợp với nhau, tôi gọi là Green ADAS, Green Transformation, Automotive, D là Digital Transformation, cái A nữa là AI, sau S là Semiconductor. Đấy thì ví dụ luôn là AI, thì FPT đã tuyên bố một chiến lược đăng báo. FPT đầu tư vào cái hệ thống GPU với NVIDIA. FPT là Elite Cloud Provider của NVIDIA trên toàn cầu. Và FPT chỉ đầu tư tại Việt Nam và Nhật thôi. Vì FPT rất tin là thành công tại Nhật thì sẽ có thể copy thành công tại các nước khác được. Đấy là một cái ví dụ điển hình. Các cái việc khác như chúng tôi đã triển khai SAP được ở Nhật, chúng tôi triển khai SAP được tại Hàn Quốc, tại Mỹ. Chúng tôi làm những cái dự án chuyển đổi hệ thống gọi là từ mainframe sang hệ thống open, tức là gọi là legacy transformation. Hệ thống họ làm 30 năm, 40 năm trước trên mainframe, chúng tôi chuyển sang nền tảng Amazon, Microsoft Azure. Làm được tại Nhật thì cũng sẽ làm được tại các nước khác. Và các case study đấy nó lặp đi lặp lại được. Thì tôi nghĩ FPT Japan có một tầm vị trí chiến lược rất quan trọng trong cái sự phát triển của FPT sau này. Là chưa kể cái quan hệ Nhật-Việt nó rất là sâu, đồng hậu so với quan hệ của Việt Nam với các thị trường khác về mặt chính phủ và chính phủ. Rất là cảm ơn anh chia sẻ. Trong cái câu chuyện mà để đạt được những cái hoài bão mục tiêu thị trường tỷ đô, và em nghĩ là cái này nó cũng trong tầm tay thôi. Giống như là anh nói, kế hoạch mà nhân đôi ở trong 3 năm. Trước mắt là 2025 là 1.000 ốc cự, phải không ạ? 2025 ốc cự. Thì trong cái kế hoạch để đạt được những cái đấy, thì một trong cái điều đầu tiên mà lớn nhất em nghĩ thời điểm này, anh có nhiều gạo, anh có nhiều lửa, anh có nhiều nguồn lực hơn. Tuy nhiên quay lại em nghĩ là bài toán lớn nhất của lãnh đạo bao giờ cũng là bài toán con người. Thì ở đây như hồi nãy anh chia sẻ, công ty FPT Japan sẽ càng ngày càng là một công ty về mặt văn hóa. Nó sẽ có từ 11% người bản xứ, người Nhật, thì đến từ từ sẽ chuyển dần sang 33%, và như anh mong muốn ở một cái thời điểm nào đó có thể là phân nửa người Nhật, để tăng những cái giá trị gia tăng ở tại bản địa. Thì cái bài toán đó tạo ra những cái cơ hội và thách thức nào cho anh là một lãnh đạo của đầu tàu này? Cái số 1 ở cái thị trường Nhật là thị trường thiếu lao động, đặc biệt lao động công nghệ cao, lao động IT. Khi mình có nguồn lực tốt thì mình đã có lợi thế để lấy được việc và phục vụ khách hàng tốt hơn. Cái khó khăn ấy thì rất nhiều. Khi mà chúng tôi tổ chức một cái đơn vị thuần Việt, tôi là người Việt và phần lớn các manager cũng là người Việt, thì khi bắt đầu tham gia quản lý cái môi trường quốc tế, môi trường diversity, có người Nhật chiếm 30%, có người Trung Quốc, có người Hàn Quốc, có người Pháp, người Đức. Bên này chúng tôi có 25 quốc tịch tại Nhật rồi. Hiện tại bao nhiêu nhân viên ạ? Hiện nay người Việt Nam khoảng 2.200, người Nhật khoảng 1.200 và người các nước khác 200. Nhưng mà đến 25 quốc tịch trong đội ngũ. Nói chung xã hội Nhật bây giờ cũng khá là diversity. Thì chúng tôi làm sao tạo ra cái môi trường để những các bạn ở những văn hóa khác nhau, đặc biệt Nhật Việt, có thể kết hợp với nhau, teamwork với nhau, làm việc được, bán hàng được, và tiếp tục tìm những dự án mới được cùng với nhau, vui chơi với nhau được. Vì họ thân thiết với nhau thì họ sẽ tự làm, chứ không suốt ngày mình bảo thôi bạn làm với nhau đi, bạn gặp kẹp đôi với nhau đi thì nó khó lắm. Đúng. Thì khi cái môi trường của FPT Japan mà đảm bảo được cái
cộng đồng người lao động là diversity, đa dạng, văn hóa, thì chúng tôi sẽ thực hiện được cái mục tiêu ước mơ trong tương lai là sẽ đạt doanh số 1 tỷ đô. Thế thì ở góc độ một người lãnh đạo một môi trường đa văn hóa như vậy anh, thì em chỉ nhớ lại những kinh nghiệm mà đi học, du học, rồi em cũng nghĩ là anh 3 năm vừa rồi cũng làm cũng anh du học ấy, coi xem như là du học. Dạ, thì cũng có những khó khăn nhất định ở một cái người nước ngoài, ở một cái đất nước không nói cái tiếng nói của mình, thì là lãnh đạo. Bài toán kinh doanh đã khó, bài toán văn hóa, rồi chưa kể là giải bài toán văn hóa này để hội nhập cho cả những nhân tố khác của công ty. Thì ở đây anh có những cái kinh nghiệm gì anh đã trải qua và anh có thể chia sẻ được cho các bạn trẻ, đặc biệt là các bạn trẻ mà muốn đi sau những câu chuyện như thế này, các bạn có tìm thấy niềm cảm hứng muốn đi Nhật chẳng hạn, muốn làm việc ở Nhật? Tôi xin chia sẻ cái này theo hai khía cạnh. Thứ nhất, mặt công ty thì bắt buộc phải thể chế hóa, và công ty phải hỗ trợ các cái chương trình để mà nhân viên đa văn hóa, đa sắc tộc có thể làm việc với nhau. Thì chúng tôi tổ chức hẳn cái tổ chức là D&I, chuyên làm cái việc hỗ trợ các cái nhóm ít người, nhóm thiểu số, hỗ trợ cái người mới vào. Và chúng tôi tổ chức rất nhiều cái chương trình Go Việt Nam. Người Nhật vào FPT Japan là được sang Việt Nam trải nghiệm 2 tuần, và thường xuyên hỗ trợ cho họ đi công tác tại Việt Nam để hiểu nhau. Ngược lại, chúng tôi cũng tổ chức những cái giao lưu văn hóa, ví dụ như là gọi là ngày văn hóa, Bưng Cà Day, tiếng người Việt, vừa Anh, vừa Nhật. Trong cái tên đặt đã hay rồi, Bưng Cà Day, tên cả Anh cả Nhật. Người Nhật sẽ giới thiệu hết kimono như nào, giới thiệu ăn sushi, giới thiệu về đi du lịch, camping như nào. Và ngược lại, thỉnh thoảng người Trung Quốc tại đây người ta giới thiệu Trung thu như nào. Người Việt Nam mình thì thường xuyên tất cả những cái lễ hội của Việt Nam như Tết gói bánh chưng tại văn phòng luôn. Có nhìn thấy thịt lợn sống gói bằng như nào. Có để cái lò nấu bánh chưng không anh? Có phở luôn nhá. Riêng sự kiện của người Nhật, khách hàng và nhân viên đấy, là tôi thường xuyên triệu tập người này nhà hàng phở đến, và tôi cùng các lãnh đạo múc phở cho người Nhật ăn. Phê lắm. Đấy, thì phải giới thiệu cái văn hóa cho nhau, chơi cùng nhau, làm cùng nhau, và tất nhiên là phải supportive, hỗ trợ nhau. Thì thực ra công ty FPT là công ty máu lửa, môi trường đa văn hóa và rất là hỗ trợ nhau, và supportive. Thì cái điểm đấy giúp mà chúng tôi duy trì phát triển được cái môi trường làm việc diversity. Đấy là ở góc độ công ty ạ. Còn nếu mà góc độ cá nhân thì anh có những chia sẻ nào không ạ? Cá nhân như tôi ấy, thì cũng sang Nhật thì cũng khá là khó khăn, vì số 1 là ngôn ngữ, văn hóa. Nhưng mà cái điểm khó khăn hơn là tôi được công ty đưa sang để làm việc, không phải sang để học tiếng Nhật. Thì làm thế nào đấy mình vừa hoàn thành nhiệm vụ cho công ty mà lại vừa hỗ trợ được học hành tiếng Nhật. Thì tôi học từ các bạn, học từ người Nhật, tôi học thông qua các lỗi. Và đặc biệt tôi mạnh dạn nói với khách là nói chung là em nói tiếng Nhật kém lắm, nhưng mà kiểu nói trực tiếp với nhau cho nó dễ. Thì các anh chịu khó nói chậm thôi, và thông cảm nếu mà thấy em nói không đúng ngữ pháp. Và cái đấy nó khiến cái trao đổi rất thoải mái. Tôi tin là các bạn mạnh dạn speak out một cách chân thành. Mình chẳng may nói kiểu với người trên mà không kính ngữ, nhưng mình chân thành, người ta nhìn mặt mình biết là mình không có gì thất lễ cả. Thì nó giúp cái câu chuyện nó tiếp diễn. Và tương tự như vậy thì Việt Nam và Nhật nó rất là gần gũi trong cái văn hóa ăn uống. Nhậu nhẹt, tất nhiên mình không nói nhậu quá đáng, nhậu nó say quá, nhưng mà cùng nhau dô, dạy họ cách dô của mình, rồi họ dạy mình cách dô của họ, và cũng ngồi với nhau vui vẻ, ăn uống cũng rẻ thôi. Thì dần dần là tôi tin là mình sẽ hòa nhập được môi trường. Thế thì có nghĩa là trong công việc nếu không quá tự tin về tiếng Nhật thì nhưng mà mình vẫn chẳng hạn như ngữ pháp, kính ngữ các thứ thì nó thật sự rất là khó, cho nên là vẫn có khả năng để vượt qua những cái này. Nếu các bạn vẫn chưa phải là nói tiếng Nhật chuẩn chỉnh thì các bạn vẫn đừng có ngần ngại, vẫn có nhiều cơ hội. Tôi nghĩ quan trọng nhất là thể hiện speak out. Tôi nói sai nhiều lắm, đứng lên phát biểu sai thì mình lại xuống, mình xin lỗi, mình sửa lại cái ý đấy để cho người ta không hiểu nhầm. Thế thôi. Sau khi nghe anh Khắc chia sẻ thì em thấy có rất nhiều cơ hội về nghề nghiệp
cho các bạn trẻ, đặc biệt là như anh nói là nước Nhật đang giảm dân số và đang rất là thiếu những cái người mà ở tuổi lao động. Thì ở đây anh có thể chia sẻ thêm cho các bạn trẻ, các bạn mà đang nghe những podcast như thế này là nếu các bạn bây giờ muốn đi Nhật thì những cái cơ hội nghề nghiệp như thế nào mở ra cho các bạn? Các bạn có thể đọc tin tức bất cứ đâu ở tiếng Việt, tiếng Anh, tiếng Nhật đều thấy là xã hội Nhật bây giờ mỗi năm giảm 1 triệu người lao động. Còn xã hội Việt Nam chúng ta mỗi năm thêm 1 triệu người lao động. Và như vậy là cái sự mất cân đối rất là lớn. Riêng trong lĩnh vực công nghệ thông tin hiện tại chính phủ Nhật thống kê họ thiếu khoảng 370.000 kỹ sư. Thì là cơ hội cho tất cả chúng ta nếu chúng ta muốn. Và người Nhật rất chờ đón các cái kỹ sư công nghệ thông tin Việt Nam. Các cái bạn ngành khác mong muốn tham gia vào ngành họ cũng rất là chào đón. Thì có một điểm thuận lợi là người Nhật người ta cho phép mình bắt đầu từ những công đoạn nhất định. Bạn có thể giỏi một phần trong một cái chuỗi sản xuất end to end. Bạn có thể là một kỹ sư cầu nối FPT Software gọi là Bridge SE. Bạn có thể là một phần của phiên dịch communicator về job đấy. Tất nhiên là FPT thì và các công ty khác mang cho các bạn cái cơ hội làm việc công nghệ cao, làm việc toàn trình end to end. Nhưng mình có cơ hội rất dễ start ở những công đoạn nhất định nếu các bạn chưa đủ điều kiện hội nhập tất cả. Nhưng mà một cái điều kiện duy nhất bạn nên chuẩn bị là tiếng Nhật. Có thể chuẩn bị tiếng Nhật N3 trước khi sang Nhật thì điều tuyệt vời. Sang Nhật thì nó có khó khăn gì? Nó có một số đã đi từ Việt Nam sang nước ngoài sang Nhật thì nó cũng khá nhiều khó khăn. Thì FPT có tổ chức một chương trình là Go Japan. Chúng tôi bố trí setup tất cả chỗ ở cơ bản nhưng mà tôi nghĩ rằng giống như là giàu ở Việt Nam ấy, đầy đủ máy giặt, tivi, tủ lạnh đủ hết. Giống ký túc xá vậy ha. Một cái phòng single trong bạn hoặc là phòng đôi cũng được. Cho một người mới từ Việt Nam sang Nhật. Chúng tôi cung cấp vé cho gia đình đi từ Việt Nam sang Nhật. Và đặc biệt ở bên Nhật rồi ấy, chúng tôi còn chương trình Enjoy Japan, tức là nếu mà có vợ, có nhu cầu hòa nhập xã hội, cái trường Nhật ngữ của FPT ấy là cung cấp cho bạn một cái khóa học miễn phí 6 tháng. Bạn muốn học nữa thì bạn có thể đóng thêm tiền. Và cái việc hòa nhập và tham gia vào xã hội Nhật nó rất là dễ, đặc biệt với FPT. Tôi ví dụ bạn muốn mua nhà, thì với công ty uy tín như FPT ấy, thì cái credit với ngân hàng rất là cao. Phần lớn mọi người có thể mua ở nhà được sau 3 năm làm việc. Mua ô tô khỏi phải nói, ô tô Nhật nó quá rẻ luôn. Bạn có thể mua ô tô với tư cách là tính Việt Nam là 50 triệu đồng, 100 triệu đồng là mua ô tô đẹp lắm. Ví dụ cái ô tô mà tôi mua ở Việt Nam ấy khoảng 4 tỷ thì đây nó chỉ tỷ 8 á. Một điểm rất quan trọng để mua nhà là gì? Lãi suất rất là thấp. Lãi suất các bạn phải trả từ 0,6% một năm đến 1,2% một năm. Ở Việt Nam ấy, bạn không thể vay được với cái lãi suất 10% đâu để mua bất động sản đâu. Vì thế các bạn sinh viên mới ra trường có nhu cầu sở hữu nhà, bạn sang Nhật 3 năm là có nhà. Thế thì cái độ tuổi mà nhân viên của FPT ở Nhật hiện tại trong công ty mình thì các bạn trẻ nó chiếm khoảng bao nhiêu % ở trong công ty ạ? Phải nói rằng là tuổi trung bình của FPT Japan rất giống tuổi trung bình của Việt Nam. Bạn biết bao tuổi không? 30 ạ? 33 tuổi. 22,9 tuổi trung bình của Việt Nam. Và hiện tại đúng như vậy. Thì cũng rất may mắn là chúng tôi tuyển nhiều người Nhật cao tuổi, đồng thời chúng tôi đưa rất nhiều bạn trẻ Việt Nam sang. Và thực tế là FPT trong thời gian tới sẽ tuyển cả kỹ sư người Nhật, fresher. Chúng tôi sẽ tăng cái lượng tuyển lên. Và rất mong muốn giữ cái độ tuổi trung bình cứ bằng độ tuổi trung bình Việt Nam là mình sẽ có sức cạnh tranh tốt. Thế là nếu như mà so với các cái công ty Nhật ở đây làm ngành công nghệ IT thì cái độ tuổi trung bình trong FPT mình có trẻ hơn so với các công ty khác không ạ? Tôi tự tin là trẻ hơn. Đặc biệt với những công ty mà dưới chúng tôi, từ dưới chúng tôi một cấp trở lên đấy là chúng tôi trẻ hẳn luôn. Thì đấy là sự cạnh tranh lớn. Còn tất nhiên một công ty mà chỉ có 10 người, 15, 20 người thì họ có thể tuyển toàn người trẻ thì chuyện khác. Đương nhiên. Nhưng mà nghe qua những câu chuyện mà anh Khắc chia sẻ thì thật ra là tạo rất là nhiều niềm cảm hứng ở góc độ một bạn trẻ. Em còn nhớ là thời mà em đi học đại học ngoại thương ra trường thì cũng học tiếng Nhật, cũng rất là muốn đi Nhật nhưng mà dòng đời đưa đẩy thì cuối cùng là đi Mỹ. Nhưng mà nước Nhật với một cái nền văn hóa rất là nổi tiếng, rất là nhiều cái vẻ đẹp cũng như là trong không phải chỉ là cảnh đẹp mà là cái vẻ đẹp ở trong cái cách giao tiếp, cách ứng xử và cách làm việc với nhau. Ngoài ra thì bây giờ lại còn có những cái cơ hội để mà trau dồi thêm kiến thức chuyên môn, được làm việc ở một đất nước hiện đại. Thì em nghĩ đây là đã là những cái phần thưởng lớn rồi, nhưng mà
chưa kể là còn được mua nhà, mua xe và được đem cả gia đình, cũng như là có những cái chương trình hòa nhập cho nhân viên như vậy thì rất là hay. Nếu mà bây giờ các bạn ở Việt Nam nghe những cái thông tin này và muốn đi để tham gia, để cởi mở cái nền văn hóa và bắt đầu thu nhiều cái kiến thức chuyên môn hơn, thì các bạn muốn làm ở FPT Japan thì các bạn sẽ liên lạc với ai, ở đâu anh hả? Chúng tôi chào đón tất cả các bạn đến với Nhật Bản và đến với FPT Japan. Thì thực ra là cái liên lạc ấy, chúng tôi có các cái trang web tuyển dụng và rất nhiều cái chương trình phổ biến về cái ngành nghề, về cái nhu cầu việc làm á. Là chúng tôi có được kênh trên LinkedIn, trên Facebook, website FPT Software Career, và rất mong các bạn liên lạc với cả FPT Japan. Chưa có TikTok phải không anh? TikTok thì nếu là một ý kiến hay, chúng tôi nghĩ rằng là nên sử dụng TikTok để có nuôi kéo được thế hệ gọi là Gen Z nhiều hơn. Dạ, anh thêm anh livestream nữa, em đảm bảo là số lượng applicant nó tăng vượt trội ạ. Ngày hôm nay được cái cơ hội để trao đổi với anh Khắc rất là vui, vì em học được rất là nhiều điều hay. Từ cái bài toán lãnh đạo, một trong những cái đầu kéo lớn nhất của FPT, rồi câu chuyện mà vượt qua những cái khó khăn thách thức ngay sau dịch Covid, khi mà không có lửa, không có gạo mà vẫn phải nấu đồ ăn, không có đồ ăn luôn, bây giờ phải tạo ra tiền, phải làm nhưng mà lại cũng chưa có cái phần ăn, rồi các cái mối quan hệ 4H, từ trên xuống dưới, cũng như là mở rộng cái hệ sinh thái, chuyển đổi số, và không chỉ nghĩ cái bài toán của FPT là một công ty mà còn nghĩ cho cái bài toán của cả cái ngành công nghệ IT của Việt Nam. Và đây là một cái chiến lược không phải chỉ của một công ty mà cả một đất nước, rồi kể cả những bài toán xa hơn, để mà có thể tạo thành một cái thị trường tỷ đô thì anh phải nhìn về con người. Và từ con người thì không phải chỉ là câu chuyện mà đi vào và đưa những cái kinh nghiệm lãnh đạo cũng như kinh nghiệm chuyên môn ở tại Nhật, ở tại các cái ngành nghề khác nhau, mà còn có câu chuyện là phải trau dồi cái thế hệ trẻ và đưa các bạn sang Nhật như thế nào, chăm lo đến đời sống của công nhân viên, ngay cả các chuyện mà vợ hoặc chồng sang vẫn được học tiếng Nhật, được có cả ký túc xá, chăm lo đến chuyện mua nhà, mua xe. Credit thì rất là khó đối với một cái bạn trẻ cũng như là một người nước ngoài đến một cái thị trường mới, thì điều này thì cá nhân em cũng đã trải qua thị trường Mỹ, cho nên em thấy là để chăm lo được cả cái chuyện chuyên môn xuống cả cái vấn đề văn hóa và cuộc sống thì đây thực sự là 360 độ ở góc độ lãnh đạo. Những cái này là bài học rất là hay, rất là quý giá, và rất là cảm ơn anh Khắc đã đúc rút những kinh nghiệm này và chia sẻ với lại các bạn trẻ trong ngày hôm nay. Không biết là anh còn có cái ý kiến nào, có cái lời nào để mà chia sẻ lại với các bạn lần cuối trước khi mà mình tạm biệt các bạn ở đây ạ? Nhân tiện là Hương có nói đến cái gọi là quy mô quốc gia, thì tôi thì không có cái năng lực có thể làm thay cho quốc gia được. Nhưng mà ví dụ giả sử mình nhìn vào cái đất nước khác đi, thì chúng ta có thể thấy Ấn Độ họ đang có một cái nền dịch vụ công nghệ thông tin và doanh số của họ là hơn 200 tỷ đô một năm, bằng nửa GDP Việt Nam. Ở Philippines bên cạnh chúng ta, họ đang có một cái doanh số về dịch vụ BPO và công nghệ thông tin 32 tỷ đô. Và Việt Nam ấy, số của tôi có thể không chính xác, đang có một cái doanh số khoảng 5 tỷ. Tôi tin chắc Việt Nam nên đặt định vị mình dưới Ấn Độ thôi, tức là sau Ấn Độ nhưng phải dưới. Mình có thể là vì dân số mình bé quá, họ có tỷ tư, mình có hơn 100 triệu. Thì mình hoàn toàn, Việt Nam có thể trở thành quốc gia số 2 trên thế giới. Và đã là số 2 ấy, nghĩa rằng là từ 32 tỷ đô trở lên. Và như vậy ấy, là cái tương lai phát triển của tất cả các bạn trong ngành công nghệ thông tin Việt Nam, tôi nghĩ là còn 2 đời nữa thì mới đạt được. Đấy thì xin cảm ơn Vietcetera đã có những cái tìm đến với chúng tôi và chia sẻ thông tin về thị trường Nhật cũng như về FPT Software với toàn thể các bạn. Xin chân thành cảm ơn. Cảm ơn Khắc rất là nhiều. Cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình của ngày hôm nay. Tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại lần sau. Life is about making movements, physically and mentally. And we believe greater movements start with a challenging and purposeful mission that inspires extraordinary talents to break down boundaries. Start with a fun and friendly environment, with creativity and collaboration to flourish ideas. For you
to shine your ways. Start with cultural and national diversity, where you get back up at every step to satisfy ambitions for leadership and knowledge. Together, achieving global success with security and stability. We learn and grow to ignite the desire to impact a happy and innovative future, and to turn logic into magic. Accompany the future with us. The next greater movements start with you.